Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình làm clip hết sức là trực quan, sinh động về một cái vấn đề ở trong Revit mà khá nhiều bạn quan tâm và mong muốn mình làm cái clip để nói về vấn đề này ở trên kênh. Đó là nói về cái vấn đề Select Parameter có ở trong Revit. Thì cái này sử dụng như thế nào và chức năng của nó như thế nào ở trong Revit. Thì đó là cái nội dung mình muốn trao đổi ở trong cái clip hết sức là cơ bản, hết sức là trực quan, sinh động về cái Select Parameter này. Thì để bắt đầu thì mình sẽ sử dụng một cái mô hình, đó là cái thư viện, cái tường vây bằng cừ chữ C và tạo bằng cái model là family là line base. Thì hôm trước mình có một cái clip đã hướng dẫn cho mọi người cách tạo rồi, tuy nhiên là trong cái clip đó thì mình chủ yếu chỉ quay màn hình và ghép nhạc vào, tại vì hôm đó thì cái phần họng của mình nó có vấn đề cho nên mình không thể làm thuyết minh được. Nên là những cái bạn nào mà chưa biết gì về family thì xem clip đó có thể sẽ hơi khó hiểu, còn những bạn đã biết rồi thì chỉ cần nhìn qua một vài thao tác của mình ở trên đó thôi thì các bạn cũng biết được là cách tạo như thế nào và để làm sao để thống kê được. Tuy nhiên là trong cái thống kê ở trong clip trước ấy thì chúng ta chỉ thống kê ra được là cái số panel, cái số mà family chữ C chúng ta sử dụng ở trong một cái tuyến nó là bao nhiêu cái, chúng ta thống kê ra được cái bảng số lượng như thế này để chúng ta có thể là làm cái thống kê khối lượng thông qua cái số đối tượng như thế này. Tuy nhiên nếu như mà một khi mà chúng ta mong muốn là ví dụ chúng ta muốn tác, tức là chúng ta dùng hệ thống tác, chúng ta ghi chú ra ví dụ đây là cây cừ chữ C có kích thước bằng bao nhiêu, rồi chúng ta thậm chí chúng ta muốn thống kê luôn cả những cái thông số đi kèm với lại cái cừ chữ C này. Với cách làm hôm trước thì chúng ta, hoặc là cách làm thông thường thì chúng ta sẽ không có làm được cái chuyện đó. Và để làm được cái chuyện mà các bạn tạo ra một cái bảng thống kê và các cái thông số chi tiết có trong một family thì chúng ta sẽ sử dụng đến cái hệ thống thông tin, hệ thống thông số của Revit, đó là Select Parameters. Thì cái này thực sự mà nói thì nó cũng đơn giản thôi, nó không có gì quá phức tạp. Để sử dụng được Select Parameters thì việc đầu tiên mình muốn nói với các bạn đó là cái về mặt chức năng thì đây là cái hệ thống quản lý tên gọi và các cái tham số của một cái đối tượng có ở trong Revit, hoặc là một cái đối tượng các bạn tạo ra trong Revit theo một hệ thống do tự các bạn xác lập nên đó. Cho nên là các bạn muốn thống kê các cái thông số này cho một cái family có ở trong Revit thì các bạn sẽ phải thiết lập những cái thông số này dựa vào hệ thống Select Parameters, đó là những cái thông số có thể chia sẻ được. Và một khi các bạn đã thống nhất được nó rồi thì các bạn sử dụng nó, cái tên gọi và cái định nghĩa của cái thông số này nó sẽ thống nhất từ family, tức là từ cái file thư viện sang đến cái file Revit. Và chỉ có làm như thế thì cái hệ thống của Revit mới hiểu được các cái thông số này và đưa nó vào trong cái bảng thống kê cho các bạn, đưa nó vào trong hệ thống tác để các bạn có thể là trích dẫn cái thông tin của cái đối tượng nó ra được. Còn nếu như các bạn tạo một cách tự phát có nghĩa là sao? Tức là các bạn sẽ mở cái family template lên, các bạn thích thông số nào thì các bạn điền nó vào đây, đặt tên cho nó một cách tùy tiện, định nghĩa về chức năng cho nó một cách là thoải mái, nhưng phải tùy tiện, thoải mái là theo ý riêng của các bạn ấy, thì các bạn sẽ không thống kê được cái này, tại vì Revit sẽ hiểu đây là những cái thông số riêng của cái family này, nó không có đại diện cho toàn bộ hệ thống đó. Thì vậy chốt hạ lại cái việc đầu tiên đó là Select Parameter là một hệ thống tham số do các bạn tự tạo ra, tuy nhiên các bạn sẽ tạo ra nó một cách có hệ thống, và cái hệ thống này do các bạn tự xây dựng nha. Và để đảm bảo tính thống nhất của nó thì cái Select Parameter này nó sẽ quản lý bằng một cái file ở bên ngoài, giống như là khi chúng ta làm việc với Keynote ở trong cái clip mình đã trao đổi về cái Keynote có ở trên kênh đó. Tức là khi các bạn muốn tác bằng Keynote thì sở dĩ Keynote được mọi người ưa thích dùng khi làm việc kết hợp giữa khối lượng chú thích với lại dự toán là tại vì sao? Chúng ta sẽ có cái phần Keynote Setting, là cái dữ liệu Keynote nó được quản lý bởi một cái file ở bên ngoài, một file dữ liệu ở bên ngoài phần mềm. Thì cái phần mà Select Parameter này nó cũng được quản lý hệ thống tham biến này thông qua một cái file ở bên ngoài đó. Và khi mà quản lý bằng một cái file bên ngoài này thì khi mà chủ trì dự án hay là
chủ của một cái, hoặc là người đứng đầu của một cái team làm việc cùng với nhau đấy, các bạn đã tạo lập cùng nhau một hệ thống quản lý tham biến nó thống nhất như thế này rồi, thì các bạn có toàn quyền, hoặc khi các bạn tạo một cái family cửa thì những cái tham biến nó tên đồng nhất với nhau, các bạn đưa vào dự án thì cái tên nó giống hệt như nhau, thì như vậy thì Revit nó mới hiểu và thống kê cho các bạn ra được bất kỳ một cái tham biến gì đó các bạn làm, các bạn quản lý bằng hệ thống bên ngoài thì Revit mới hiểu nha. Thì đó là cái thông tin thứ hai mình muốn trao đổi với các bạn. Đó là hai cái thông tin cơ bản nhất. Bây giờ ứng dụng vào trong thực tế như thế nào thì mình sẽ lấy ngay lại cái ví dụ hôm trước chúng ta làm một cái family đơn giản. Cái này đó là cái cừ chữ C này. Thì cái cừ chữ C này thì nếu như bạn nào chưa biết thì mình cũng giới thiệu một chút, là mình sẽ bắt đầu từ cái file là family là generic model, và sau đó thì mình vào trong cái mặt bằng của cái file family đó, mình sẽ tạo các cái reference plan ở đây và ở đây, để mình sẽ cho nó EQ và cho nó đổi thông số của nó là cái phần kích thước của phần cánh. Sau đó thì tương tự như vậy mình sẽ tạo cho nó thêm cái độ rộng của cái cừ C này. Đồng thời mình sẽ tạo thêm ba cái reference plan này để mình làm cái định nghĩa cái độ dày của cái tấm này là dày bao nhiêu, mình cho nó cái tham biến và tất cả những tham biến nó nằm ở trong này. Và những cái tham biến này thì hôm trước mình có nói các bạn là chúng ta là tạo ở dạng instant, đó là dạng cá thể hết, là bấm ok, ta bấm ok. Và thậm chí ở đây là mình còn thiếu một cái. Sau đó thì sang cái phần mặt đứng mình sẽ tạo một cái tham biến, một cái reference plan nữa, mình cho nó cái tham biến là chiều cao mình đo cùng với cái này, mình khống chế qua này. Và cái này thì mình sẽ create bằng extrusion nha, là mình ở trên reference plan này mình sẽ tạo bằng extrusion. Và khi mà mình tạo cái tiết diện á thì các bạn lưu ý là các cái cạnh của tiết diện này đều được mình khóa vào các reference plan tương ứng hết. Và khi chúng ta tạo ra xong á, thì sang cái phần mặt đứng này, thì mình cũng sẽ khống chế cái mặt dưới và mặt trên theo reference plan, đó là mình sẽ kích vào cái này và mình khóa nó lại hết, thì chúng ta sẽ có được một cái cừ chữ C để khi chúng ta thay đổi những cái thông số ở đây thì một cái family này nó sẽ thay đổi theo. Tuy nhiên như mình đã nói ban nãy thì những cái thông số ở đây nếu như mà tạo cái này thì chúng ta sẽ không có thay đổi được, mà sẽ không có thống kê được chứ, hoặc là ghi chú được, mình xin lỗi. Thì mình sẽ làm như sau. Trước khi làm thì mình cũng mình sẽ làm như sau. Thứ nhất, để thống kê được những cái thông số này thì mình sẽ có một chút xíu chỉnh sửa, tức là mình sẽ thiết lập một cái hệ thống tên gọi của các tham biến và định nghĩa nó để Revit có thể hiểu xuyên suốt từ cái family này sang đến cái dự án. Thì như vậy mình sẽ vào trong cái phần manage này và mình sẽ vào trong mục cell parameter, tại vì nó quản lý bằng một cái file bên ngoài, thông qua một cái file bên ngoài, cho nên là các bạn tạo cái này từ cái family, tức là cái giao diện chúng ta đang tạo trong family cừ chữ C đây, cừ vây chữ C đây, hoặc là các bạn tạo từ trong cái giao diện project cũng được nhé, bất kỳ chỗ nào. Tại vì một khi các bạn đã tạo ra thì cái bản Revit của các bạn đang sử dụng nó sẽ nhận luôn cái file đó. Ví dụ ở đây mình đang tạo một cái file như thế này, mình có một cái file như thế này. Nếu như các bạn tạo mới, nhưng mà khi các bạn mà mở lần đầu tiên lên thì các bạn sẽ thấy trong Revit nó sẽ có mặc định một vài cái ở đây. Ở trong cái clip mà về hướng dẫn về cái cách mà thống kê tọa độ theo VN2000, khi mình mở lên thì các bạn cũng thấy là có một cái series ở đây. Còn nếu như các bạn không thích thì các bạn có thể là tạo mới nha. Ở đây mình sẽ tạo mới một cái tham biến, ví dụ như một cái hệ thống tham biến, mình đặt tên là thông số cá nhân ở trước đó rồi. Nếu như các bạn không thích thì các bạn có thể tạo mới và các bạn đặt tên theo ý các bạn nhé. Và chúng ta sẽ save ở đây. Còn khi mà các bạn di chuyển qua một máy khác, hoặc là khi các bạn cài mới cái phần mềm, thay mới phần mềm, thì các bạn nhớ là cập nhật đến cái đường dẫn của cái file txt mà chúng ta đã tạo ra đó. Nếu như các bạn muốn cập nhật mới, các bạn đi sang một cái máy mới, các bạn làm việc với máy mới, các bạn muốn giữ đem theo cái hệ thống cell parameter các bạn đã tạo ra rồi thì các bạn sẽ mang theo nó, giống như khi các bạn mang theo cái file dữ liệu của Keynote. Đó là cái file quản lý bên ngoài của hệ thống thông tin này. Sau đó thì ở trong cái hệ thống tham biến này, ở đây là mình đã tạo trước đó là một vài cái để minh họa cho những người học của mình, những người đang theo học cái lớp mà triển khai Revit
triển khai kiến trúc bằng Revit đấy, thì mình có tạo mẫu một vài này của minh họa. Thì khi các bạn tạo mới thì trong này nó không có gì đâu. Trong hệ thống tham biến của bạn á, thì chúng ta sẽ quản lý theo, nó sẽ quản lý theo hai cấp. Cấp thứ nhất là group, tức là những cái nhóm thông số thuộc về cái đối tượng nào thì chúng ta sẽ tạo nó một cái group. Cái thứ hai là trong cái group đó các bạn sẽ tạo mới được những cái parameter, những cái tham biến. Ví dụ ở đây mình sẽ tạo mới một cái group, đó là cừ vây chữ C nha. Đây là cái tên của cái nhóm tham biến, để sau này mình muốn tìm thì nó tìm đến cái nhóm này cho nó nhanh. Sau đó trong cái nhóm cừ vây chữ C này mình sẽ tạo ra một cái hệ thống tham biến mới. Ví dụ như mình sẽ tạo tham biến là cao, nó cũng tương tự như bên kia thôi để cho các bạn dễ nhận biết. Là cao nha. Rồi chúng ta sẽ có là rộng. Sau đó thì chúng ta sẽ có là dày đúng không? Rồi cao, rộng, dày. Chúng ta sẽ có thêm cái tham biến là cánh. Tất cả là những cái tham biến vừa mới tạo ra là ở cái dạng độ dài, chiều dài, kích thước hết. Đây là có những cái phân hạng ở cái phân mục cái tham biến nó về cái gì nha. Nó tạo thêm một cái nữa là vật liệu. Nó tạo một cái vật liệu ở đây. Xin lỗi, cái vật liệu nếu như các bạn tạo sai thì chúng ta có thể là delete nó. Và chúng ta sẽ tạo mới nha. Chúng ta sẽ tạo là vật liệu. Vật liệu này thì chúng ta sẽ nó là cái dạng là material nha, các bạn nhớ là type of parameter, cái loại nó là ở dạng vật liệu. Rồi chúng ta sẽ bấm OK. Như vậy thì ở trong này chúng ta đã có một hệ thống tham biến là bao gồm những cái tham biến được tạo mẫu như thế này. Để chúng ta theo như thế này và chúng ta sẽ sử dụng nó nha. Khi mà các bạn đã tạo nó xong thì chúng ta sẽ sang cái file project mà mình đang mở ở đây, thì các bạn sẽ thấy nếu như mở trong project này và chúng ta sẽ vào trong share parameter, các bạn sẽ thấy là trong cái phần thông số cá nhân lúc này cũng tự động cập nhật thêm là cừ vây chữ C sẽ có những cái tham biến này. Như vậy thì hệ thống tham biến này nó sẽ dễ dàng đạt được sự thống nhất từ family này sang family kia, từ project này sang project kia. Do đó phải làm như thế này thì chúng ta mới thống kê được cái dữ liệu này. Rồi cái việc kế tiếp của chúng ta là cái gì? Bây giờ những cái tham biến này đúng không? Những cái tham biến này chúng ta đây là một cái family, một cái cừ chữ C. Ở đây thì mình bắt đầu chúng ta sẽ có này, ở đây chúng ta có sẵn cái tham biến, bây giờ chúng ta sẽ gán lại cho nó, chúng ta sẽ vào đây chúng ta sẽ chỉnh sửa nó nha. Chúng ta sẽ vào đây chúng ta chỉnh sửa. Và chúng ta sẽ chỉnh sửa cho nó bằng cách là chúng ta lúc trước thì chúng ta sẽ tạo bằng cái kiểu này là family parameter. Đây là khi mà các bạn mà tạo kiểu này thì nó sẽ chỉ là tham biến của cái family này thôi và nó sẽ không thống kê được. Còn chúng ta đã có hệ thống rồi, chúng ta chỉ việc là kích vào trong cái mục series parameter nha. Ở tùy chọn ở đây vẫn chọn là instant nha, và chúng ta sẽ select và chúng ta sẽ chọn sang cái group tham biến mà chúng ta vừa mới tạo. Ví dụ tham biến cừ vây chữ C, và đây là cái chiều cao thì mình sẽ cho nó là cái tên tương ứng là chiều cao nha. OK. Rồi cánh thì chúng ta cũng làm tương tự như vậy, chúng ta sẽ series parameter, chúng ta sẽ chọn là cánh, chọn cái tên tương ứng. Chẳng qua mình đặt tên như thế để cho các bạn dễ mường tượng thôi. Còn khi mà các bạn đã có những cái thư viện các bạn đang sử dụng rồi, các bạn muốn thống kê tham biến nào thì các bạn chuyển cái tham biến nó thành cái dạng series parameter như thế này. Còn nếu như những tham biến nào mà các bạn không có ý định thống kê nó thì các bạn không cần phải làm như thế này nha. Nhưng các bạn phải chọn lọc nha, chứ không phải lúc nào chúng ta cũng biến hết về series parameter, thì hệ thống tham biến và tự quản của các bạn nó sẽ phình to lên, và nếu như các bạn quản lý không quen thì các bạn sẽ bị rối về mặt tham biến. Ở đây chúng ta sẽ có chiều rộng. OK. Và chúng ta đang thiếu một cái là vật liệu đúng không? Chúng ta đang thiếu một cái vật liệu thì chúng ta sẽ tạo ra một cái là series parameter và chúng ta sẽ tham biến cho nó, gắn tham biến là vật liệu, và chúng ta sẽ cho nó một cái tùy chọn là instant luôn. Chúng ta bấm OK. Ở đây là cái vật liệu. Vậy thì ở trong cái đối tượng này, khi mà chúng ta chưa có vật liệu đúng không? Chúng ta chọn vào đối tượng này, chúng ta sẽ có là material và chúng ta sẽ kích chọn cho nó là series parameter. Chúng ta sẽ select cho nó là vật liệu nha. Chúng ta bấm OK và chọn là instant. OK. Như vậy thì vào đây chúng ta đang bị dư một rồi, được rồi. Chúng ta có vật liệu ở đây. Chúng ta bấm OK rồi nha. Đây là cái vật liệu mà chúng ta đã gán vào trong cái tham biến này. Sau khi mà chúng ta đã có một cái
một cái cừ vây mà chữ C family như thế này với đầy đủ tham biến có thể là shared parameter rồi. Đây thì chúng ta sẽ tiến hành đi tạo thêm cái để vẽ được cái cừ vây chữ C mà theo như một cái chuỗi như thế này. Thì trong clip trước là hướng dẫn cho các bạn cái cách chúng ta dùng thư viện family là line base. Nhưng bây giờ mình sẽ bỏ cái line base này đi và mình sẽ làm lại từ đầu để cho bạn nào mà chưa biết hoặc là xem clip trước các bạn không hiểu thì các bạn có thể làm theo được nha. Thì mình sẽ xóa tắt cái này đi. Sau đó thì mình sẽ tạo ra một cái file mới là file new family nha. Và ở đây mình sẽ chọn là generic model line base. Đây các bạn thấy cái tên nó nằm ở đây này, mình sẽ zoom to lên các bạn xem. Matrix generic model line base, tức là đây là cái family sẽ giúp cho các bạn là rải cái đối tượng theo một cái đường dẫn cho trước. Nếu như bạn nào mà đã xem cái clip mà hướng dẫn cái cách mà lợp ngói với rải ngói ở trên kênh của mình, cái clip mình để trên trang chủ của kênh YouTube ấy, thì các bạn sẽ thấy là cái đường rải ngói đó mình hướng dẫn các bạn là tạo từ cái đường adaptive mà có một cái cách khác để tạo cái đường mà ngói nóc rồi chúng ta sẽ tạo bằng line base cũng được nha. Tuy nhiên đối với cái mặt ngói thì mình cũng nói luôn là mình ưa thích tạo bằng cái line adaptive hơn, tại vì nó sẽ có khi mà nó nhận về cái việc đa hướng các cái hướng ngói khác nhau, cái hướng bờ nóc khác nhau thì nó sẽ tiện hơn là so với lại cái line base này. Còn ở đây thì chúng ta line base thì chúng ta có thể là nó cũng khá là tùy biến. Đây là một cái thư viện family giúp cho chúng ta có thể rải đối tượng theo một cái chiều dài cho trước. Ví dụ ở đây khi chúng ta mở ra lần đầu tiên thì chúng ta sẽ có một cái giao diện nó như thế này. Vậy các bạn sẽ bấm Ctrl S lưu lại nha. Mình sẽ lưu lại ở đây là line base cừ C mà có đầy đủ full shared parameter nha. Bây giờ các bạn muốn rải cái cừ C này, ví dụ trong cái mô hình này mình rải như thế này, cái sẽ có cái phần dương, có cái phần nó quay lên đây với phần quay ngược đây. Thì các bạn chỉ việc là đầu tiên các bạn sẽ load một cái family này vào đã. Chúng ta sẽ load vào trong cái line base cừ C này và chúng ta đóng nó lại để cho đỡ rối cái giao diện chúng ta làm nha. Xin lỗi các bạn nha. Bây giờ trong cái trong cái rep này chúng ta đã có, xem nào, ok, chúng ta sẽ lưu cái file này sang save as, nó sang một cái family khác, đó là cừ phây chữ C. Mình sẽ để ở ngoài desktop luôn và mình đặt tên cho nó là full share rồi. Sau đó mình sẽ load vào trong cái thư viện mà mình vừa mới gọi vào line base đấy, rồi ta bấm ok nha. Rồi khi này thì nó sẽ báo được nha, tại vì lúc trước là có cái file gốc, rồi cái file gốc mà khi mà mình chưa chuyển sang cái chế độ là các cái thông số là share parameter, nó sẽ báo là ở trong này nó đã có hai tồn tại về mặt bản chất, nó sẽ tồn tại hai hệ thống thông số, thì như vậy nó sẽ báo lỗi khi gặp trường hợp như thế. Tức là khi mà các bạn chuyển một cái thư viện mà các bạn đang có, ví dụ như các bạn có một cái cửa đi, các bạn muốn thống kê những cái tham biến liên quan đến khung cửa đi, ví dụ như các bạn làm cửa nhôm sinh pha và các bạn muốn thống kê cái chiều dài của các cái đố chẳng hạn, thì các cái tham biến đang có ở trên cái family cửa nhôm sinh pha bình thường của bạn đó mà các bạn chuyển sang shared parameter, thì các bạn nên nhớ là lưu cái đó sang một cái file mới và đặt thêm tên cho nó. Ví dụ ở đây mình đặt thêm chữ full share để tách ra được so với family cũ. Sau đó thì các bạn load vào cái family của bạn, hay load vào trong dự án thì nó mới nhận một cái đối tượng mới nha. Đó là như mình làm vừa rồi đó. Đây thì mình sẽ load vào trong cái này,
và chúng ta sẽ load vào việc đầu tiên, chúng ta sẽ load vào đây thôi. Sau khi mà chúng ta load vào giữa trời như thế này thì chúng ta chỉ việc làm việc đầu tiên nữa, việc thứ hai nữa là chúng ta sẽ align nó vào cái reference plan này. Bây giờ chúng ta đầu tiên kế tiếp là chúng ta sẽ rải cái đối tượng này ra, tức là rải cái đối tượng này ra sang bên này một cái khoảng này. Như vậy thì cái mô hình chúng ta sẽ lắp ghép như thế nào. Ví dụ chúng ta ở đây mình sẽ copy trước ra cho các bạn xem nhé. Ví dụ chúng ta CO, chúng ta copy cái này ra đây, rồi mình sẽ copy một cái này ra đây. Cái này thì mình sẽ cho nó quay lại như thế này. Chứ về mặt mà lắp ghép thì chúng ta sẽ lắp như thế này, MV cái này nhé. Thế xong rồi MV cái này, không, rồi MV cái này sang đây, đúng không? Nếu về mặt module lắp ghép thì xin lỗi, chúng ta sẽ MV cái này sang đây. Về mặt, ui sao thế, đây chọn cái này trước, MV. Về mặt module lắp ghép thì chúng ta sẽ cần những cái này, chúng ta sẽ cần một cái hình thái nó như thế này nha. Thì chúng ta sẽ căn cứ vào cái dạng mà lắp ghép mô hình như thế này, chúng ta sẽ tạo ra những cái tham biến nó. Ví dụ cái tham biến đầu tiên là chúng ta sẽ rải cái này, chúng ta sẽ CO thêm một cái nữa cho các bạn dễ quan sát. Hay nếu như bạn nào chưa biết, còn bạn nào biết rồi thì các bạn có thể nét qua cái đoạn mà giải thích lòng vòng này nha. Bạn nào chưa biết thì các bạn có thể xem như thế này. Ví dụ chúng ta ở đây chúng ta muốn tạo ra một cái line chữ C mà gồm chữ C, mình tạm gọi đây là chữ C thuận, và đây tạm gọi là chữ C nghịch. Nó theo một cái module là cứ lặp đi lặp lại cái này, thì chúng ta sẽ thấy một cái chuyện là cái này chúng ta khi mà chúng ta rải cái này ra sang đối tượng kế tiếp thì nó sẽ rải từ đây đến đây. Đó, thì đầu tiên là việc đầu tiên là mình sẽ rải, mình sẽ chọn là mình rải cái đường này trước, sau đó mình rải cái đường trên này sau. Thì để cái rải cái đường dưới này thì mình sẽ chọn là tạo cái reference plan. Đó, mình sẽ rải từ đây thì cái đối tượng kế tiếp thì nó sẽ đi tới đây, đúng không? Cái đối tượng kế tiếp nó sẽ đi từ đây đến đây, và mình sẽ cho nó một cái khoảng cách là như thế này. Mình sẽ dim nó ra và cho nó một cái tham biến cái khoảng cách như thế này. Thì đối với cái tham biến này thì mình sẽ đặt tên cho nó là cái khoảng rải, ví dụ như là khoảng rải của C thuận nha, khoảng rải C thuận, mình đặt như thế rồi mình, và cái tùy biến này là mình sẽ đặt instant. Tất nhiên là nếu như mà cái thông số này mà các bạn không có ý định thống kê nó thì mình nghĩ là chúng ta không cần phải tạo bằng generic parameter làm gì. Thì chúng ta cứ tạo như là một cái thông số của family bình thường thôi, và chúng ta sẽ bấm OK. Như vậy khoảng rải C thuận chúng ta sẽ được như thế này. Và cái khoảng rải này, ví dụ như bây giờ cái chiều dài của một cái C của chúng ta, ở đây là một cái C của chúng ta, nó sẽ có những cái thông số như thế này. Chúng ta sẽ có cao, cánh, dày và rộng. Thì chúng ta sẽ nhập những cái thông số này vào trong cái hệ thống của cái family này. Đây là cái thông số riêng của cái model này nha. Và bây giờ chúng ta là cái model này nó sẽ nằm ở trong cái line base này, thì chúng ta sẽ nhập những thông số của cái cá nhân này vào để chúng ta quản lý. Tại vì hiện nay trong cái thư viện family này chúng ta không quản lý được nó. Còn nếu như các bạn không làm cái bước nhập vào thì khi mà các bạn muốn thay đổi chỉ số ở trong này thì các bạn sẽ phải làm 2 bước, rồi các bạn sẽ phải vào cái family này, xong từ family các bạn vào family kia, nó hơi phiền, cho nên là chúng ta sẽ làm thêm một cái bước nhập thông số này nữa. Đó là bạn nào chưa quen làm family thì mình giải thích cho các bạn nôm na là như vậy, còn bạn nào quen rồi thì thấy cái bước này nó cũng đơn giản bình thường, không có vấn đề gì nó quá lạ lẫm. Đây chúng ta sẽ có là cao thì chúng ta sẽ lại tạo tham biến mới. Nhưng với tham biến này nó có sẵn ở trong cái này nha, chúng ta sẽ vẫn lại pick chọn lại và chọn là ở đây chúng ta sẽ chọn là type nha. OK rồi, cao, cánh. OK, cánh thì chúng ta sẽ có ở đây generic parameter select ở trong cái list này, cánh, dày, rộng, và vật liệu. Chúng ta có luôn cả vật liệu nữa, sau này chúng ta thay đổi vật liệu cho nó nhanh. OK, như vậy thì chúng ta đã có những cái đối tượng như thế này. Chúng ta sẽ có cao, cánh, dài, rộng, vật liệu, và chúng ta sẽ có cái tùy chọn như này. Rồi
Sau khi mà chúng ta đã khai báo như thế rồi thì các bạn sẽ thấy những cái thông số của những cái chữ C này nó được quản lý ở trong cái bảng này. Thì lúc này nếu như các bạn muốn ở trong cái family, đây là cái trong 3D của family nhé, các bạn muốn thay đổi những kích thước này thì các bạn chỉ việc nhập vào đây là xong. Ví dụ như bây giờ chúng ta có chiều cao là x ảnh hưởng đến xung quanh nhất thì chúng ta thay đổi trước thử. Thì những cái chiều dài chiều rộng là do mình chưa có gắn tham biến nên mình chưa có thay đổi nha. Thì chúng ta sẽ có những cái đối tượng như thế này. Rồi tiếp tục nha. Sau đó thì đây là do cái đối tượng này chúng ta thay đổi rồi nha. Rồi chúng ta sẽ quay ngược trở lại cái reference plan. Chúng ta quay trở lại đây, như vậy thì một cái này nó rộng là 400, mà bây giờ cái khoảng cách rải từ đây qua đến đây thì các bạn sẽ để ý một cái chuyện là nếu như chúng ta rải từ đây qua đây thì nó là 384, mà chiều dày cánh nó là chiều dày cánh của nó là 4, như vậy chúng ta sẽ cần là đáng lý từ đây qua đây là 400, chúng ta sẽ trừ cho một cánh, 2 độ dày cánh, 3 độ dày cánh, 4 độ dày cánh là chúng ta sẽ trừ đi 16 là 4 độ dày cánh. Như vậy chúng ta sẽ thiết lập công thức cho khoảng rãi C này là bằng tính theo cái độ rộng này là bằng, chúng ta sẽ có 2 lần độ rộng nhé, trừ cho 4 lần của cái độ dày của cái này, là 4 nhân với lại dày thì chúng ta sẽ có được là cái này là đúng là khoảng là 384 đây. Chúng ta sẽ có kích hoạt được cái này. Như vậy thì sau khi chúng ta có cái này rồi thì chúng ta sẽ sau đây là mình tạm thời mình di dời những cái mô hình này sang lên trên này nha, để chúng ta đỡ rối. Sau đó thì chúng ta sẽ rải cái này ra theo cái này. Như vậy thì các bạn chỉ cần dùng cái này array ra, chúng ta sẽ array ra sang bên này đúng ngay cái này nha, là khỏi cần phải suy nghĩ gì thêm. Và lúc này chúng ta sẽ có con số là array là bao nhiêu. Như vậy cái con số này chúng ta muốn biết array nó là bao nhiêu thì chúng ta sẽ quan hệ giữa cái khoảng rãi này với cái chiều dài này. Ví dụ như ở đây mình muốn quan hệ nó là độ dài của nó 1200, chúng ta sẽ lấy cái 1200 này sẽ chia cho 384, chúng ta sẽ biết được cái con số này là bao nhiêu. Ở đây các bạn nhập vào thủ công cũng được nha, nhưng mà ở đây là do là mình xin lỗi các bạn, ở chỗ này là khi các bạn array ra thì các bạn lưu ý là khi mà chúng ta array ra thì chúng ta sẽ sang cái tùy chọn sang là cái move to, tức là di chuyển đến cái đối tượng thứ hai nha. Ban nãy là do mình chuyển sang đối tượng là last, có nghĩa là sao, từ đây là cái cuối cùng nằm đây rồi, cho nên nếu tăng số thì nó sẽ nhảy ở giữa. Còn nếu như ta muốn nhảy tới thì chúng ta sẽ là di chuyển tới cái thứ hai từ cái kế tiếp ở đây nha. Chúng ta sẽ chọn từ đây qua đây. Ở đó ví dụ trong trường hợp này chúng ta test thử nha, chúng ta chọn 3 thì nó sẽ nhảy tiếp, nó cứ theo giữ nguyên khoảng nhảy như thế này, nó sẽ nhảy tới. Và tất nhiên là để cho cái khoảng nhảy này nó được khống chế theo cái reference này, chúng ta sẽ phải làm thêm một bước nữa là chúng ta sẽ align cái cạnh reference plan này vô cái cạnh của đối tượng thứ hai và chúng ta sẽ khóa nó lại. Thì lúc này nếu như mà có một vấn đề gì đó chúng ta thay đổi về cái chiều dài của cái đối tượng C này thì khoảng rãi thay đổi, và khoảng rãi thay đổi thì tiến theo cái dây này thay đổi. Ví dụ ở đây mình thử một cái nha, khi mà chúng ta thay đổi cái chiều rộng của nó là 300 và bấm apply, ok thì các bạn sẽ thấy là cái khoảng rãi này nó sẽ thay đổi và cái đối tượng này nó sẽ thay đổi nha. Còn đây là những cái đối tượng mà chúng ta copy từ cái này ra, nó là instant nên là nó không thay đổi theo cái con số này đâu, cho nên là mình sẽ phải remove nó ra ngoài như thế. Ở đây mình sẽ quay lại đây là 200. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khống chế cái con số rãi từ đây qua đây là bao nhiêu thì các bạn sẽ lấy là các bạn sẽ chọn vào cái chỗ rãi này và các bạn sẽ chọn vào cái bấm chọn thông số này. Ở chỗ này chúng ta thay vì là none chúng ta sẽ add cho nó một parameter và chúng ta sẽ cho nó một cái thông tin là số C theo cái chiều thuận, mình sẽ đặt tên như thế. Và tất nhiên cái con số này nếu như các bạn không có nhu cầu thống kê nó, tại vì chúng ta có thể thống kê thông qua cái số lượng mà đối tượng ở bên model, chúng ta cũng không cần thiết phải thống kê thông qua cái con số ở đây, thì chúng ta cũng không cần phải cho nó thành serial mà cho nó là một cái thông số bình thường. Đây là cái thông số chúng ta không thống kê nha, chúng ta sẽ cho nó instant và chúng ta bấm và chúng ta sẽ cho nó là ok. Như vậy thì ok xong thì chúng ta sẽ tạo lập mối quan hệ về mặt công thức, đó là cái số C này sẽ bằng cái chỉ số là length nha, là cái chỉ số trên này TH, và chúng ta sẽ chia cho cái khoảng rãi C thuận này, chúng ta sẽ chia cho khoảng rãi C thuận
Tất nhiên đây là cái dạng mà dữ liệu cái số này đòi hỏi là cái số nguyên, cho nên là chúng ta sẽ làm thêm một cái hàm nữa là làm tròn, chúng ta sẽ round down nó xuống. Chúng ta sẽ round down cái số liệu này xuống và ta apply. Đây chúng ta sẽ có là ba cái đối tượng nếu như chúng ta làm tròn xuống. Ở cái chỗ này nếu như mà các bạn muốn nó thêm một cái nữa thì các bạn ví dụ có thể là theo cái chiều này các bạn thấy nó còn hụt đúng không, thì các bạn sẽ thêm một cái nữa, rồi các bạn muốn theo cái chiều này nó dư ra các bạn cộng thêm một nữa, chúng ta bấm ok thì chúng ta sẽ dư thêm một cái. Thì ở đây mình cũng không tiện giải thích lòng vòng cái chuyện là nếu như mà chúng ta sẽ làm thêm những cái hàm lọc theo cái kiểu là nếu như khoảng cách này nó nhỏ hơn một c thì chúng ta sẽ thêm một c, hoặc là chúng ta thêm một cái c đặc biệt ở đây, thì mình sẽ không có chuyên sâu về cái mục đó ở trong cái video này nha. Video này chủ yếu là về sharing parameter, chẳng qua là minh họa thêm cái cách là giải thích cho nó rõ hơn trong cái clip trước ở cách tạo những cái đối tượng bằng line base, tức là coi như hướng dẫn thêm về cái line base như thế nào nha. Đó thì chúng ta sẽ align nó vào đây, vì do cái này chúng ta khi chúng ta tạo theo cái trục ở giữa này nên chúng ta sẽ align cái trục giữa của này nha. Đây align, và cái đầu tiên chúng ta khóa lại, sau đó chúng ta align thêm cái thứ hai, tại vì chúng ta rải theo kiểu đối tượng A, khóa lại đi, như vậy cái line base này nó sẽ thay đổi theo, được align theo cái này. Rồi và việc kế tiếp là chúng ta sẽ sắp xếp cho ông này. Như vậy cái ông nghịch này thì ông nằm ở trong cái vị trí như thế này, thì nó sẽ cần cái đoạn tính cho cái khoảng nghịch này, nó sẽ cần một cái mặt phẳng ở chỗ này, thì mình tạm gọi cho nó là cái khoảng lùi. Thì nó sẽ bắt đầu từ cái chỗ này nha, reference plane. Cái reference plane này thì mình sẽ cho nó một cái khoảng cách, và cái khoảng cách này thì mình sẽ cho nó một cái tham biến là cái khoảng lùi c nghịch nha, mình đặt tên là khoảng lùi c nghịch chẳng hạn như thế. Hoặc là mình đặt tên ngắn gọn thôi để sau này đánh công thức cho nó khỏe, khoảng lùi instant, và không cần phải thống kê nó thì mình cũng ok thôi. Và cái khoảng lùi này thì để ý là nó sẽ bằng là, ví dụ nó gấp sáp vào đây đúng không, thì nó sẽ bằng một cái độ rộng này, mình sẽ trừ cho 2 lần cái độ dày, thì mình sẽ tạo lập công thức đó để khống chế nó luôn. Ví dụ khoảng lùi là bằng cái một cái rộng này trừ cho 2 nhân với lại dày nha. Là bằng ok, thì chúng ta sẽ có ngay cái con số này. Như vậy thì khi mà cái chiều rộng C thay đổi thì cái khoảng lùi nó sẽ thay đổi theo. Và tất nhiên là để cho nó, tại vì đây là những cái thông số mà mình đã khống chế từ cái ông này ra rồi, mình sẽ copy cái ông này lên đó. Và mình sẽ xoay nó nha. Này mình sẽ xoay nó lại, còn cái dây dưới này nó đang theo cái này rồi, mình chỉ copy cái dưới lên này, mình khỏi phải chỉnh cái thông số ở riêng của cái này nữa thôi. Mình sẽ align nó vào đây. Thì như vậy thì nó sẽ nằm ở ngay cái vị trí này, nó nằm ở ngay vị trí này. Các bạn nhớ là chúng ta đang align theo cái cạnh ở bên trong nha, align này, cái cạnh của bên trong, các bạn nhớ cái cạnh cho đúng nha. Sau đó thì mình sẽ rải nó ra, thì bây giờ rải ra thì cái mặt phẳng kế tiếp để chúng ta rải thì chúng ta cũng rải theo cái khoảng cách này, chẳng qua là nó lùi xuống thôi. Thì như vậy chúng ta chỉ việc là tạo thêm một cái reference plane nữa, rồi chúng ta cũng cho nó một cái khoảng cách như thế này từ đây qua đây. Và cái khoảng cách này thì mình lấy luôn cái tham biến đã có là cái khoảng rải bằng nhau, thì mình sẽ lấy luôn cái khoảng rải C thuận, mình rải luôn cái này luôn, là mình sẽ có một khoảng cách từ đây đến đây. Và khi mà chúng ta có cái khoảng rải C thuận này rồi á, thì chỗ này mình phải chỉnh lại chút xíu nha. Tại vì cái khoảng rải này ban nãy mình tính theo từ cái đầu này sang cái đầu ngoài, nó theo cái mặt ngoài, nhưng mà để cho an toàn thì chúng ta sẽ align cái này sang cái mặt ngoài này, chúng ta remove constraint cũ và chúng ta align cho nó constraint mới. Sau đó thì như vậy thì cái khoảng lùi này chúng ta sẽ phải là tính toán lại một chút xíu, là nó sẽ không còn là 4 trừ cho 2 lần ấy nữa, mà nó sẽ phải di chuyển qua bên này 4 nữa, thì chúng ta sẽ trừ thêm nha. Ở đây chúng ta sẽ trừ thêm cho nó là 3 lần chiều dày. Đây thì lúc này nó sẽ còn bao nhiêu đây, chúng ta
align nó xuống bên dưới thử xem thử nó khít chưa nha. Ở đây là nó chưa được khít như vậy thì cái việc này là mình sẽ phải trừ lại cho ok, như thế này là nó khít là đúng theo cái mặt này rồi đó. Như vậy 2 lần chiều dài, nhưng mà nay mình bị sao quầng một chút xíu nha, không có vấn đề gì hết. Đôi khi đầu óc không tỉnh táo thì chúng ta sẽ làm những cái công thức ở chỗ này tuy đơn giản mà nó cũng sao quầng. Rồi khi mà hết sao quầng là chúng ta lại làm tiếp. Bây giờ chúng ta sẽ lại tiếp tục rải cái này ra thì chúng ta array thôi. Array nó chúng ta sẽ dùng cái công cụ là array và chúng ta sẽ array cái cạnh này nha. Và nhớ là chọn là move to 2ND này nha, rồi chúng ta sẽ di chuyển nó qua đây và theo đúng cái trục này nha, đừng có để nó xiên xiên xẹo xẹo nhé. Và cái con số này thì lúc này chúng ta lại cho nó một cái công thức tiếp, đó là chúng ta add cho nó một cái parameter. Ở đây chúng ta sẽ có là số C nghịch, và tất nhiên thì chúng ta cũng không nhất thiết là chúng ta sẽ phải thống kê nó, cho nên chúng ta không cần phải dùng series parameter, dùng thăm biến bình thường thôi, chúng ta bấm ok. Thì số C nghịch này thì chúng ta sẽ bằng lấy cái số C nghịch này nó sẽ rải từ đây cho đến khúc cuối này, sẽ phải dùng cái khoảng cách này, cái chiều dài tổng này trừ cho cái khoảng lùi nha, rồi bắt đầu mới chia cho cái khoảng rải thì nó mới ra được cái con số như vậy. Thì chúng ta sẽ dùng cái công thức là round down thì viết sẵn luôn, khỏi phải giải thích gì nhiều. Chúng ta sẽ có là length mà trừ cho khoảng lùi, xong rồi lấy cái này chia cho cái khoảng rải C thuận nha, rải C thuận, rồi chúng ta đóng cái ngoặc lại là xong. Chúng ta sẽ có được apply, chúng ta sẽ có là hai cái này. Nếu như mà chúng ta thấy thiếu so với lại cái ông này thì chúng ta sẽ cộng thêm một nữa vào phía sau. Cộng sau cộng trước gì cũng được nha. Đây chúng ta sẽ có này. Rồi bây giờ viết cái tiếp này nó sẽ align nó xuống, nhưng mà khi mà align nó xuống thì các bạn lưu ý là nó sẽ nằm, nếu như mà align trung tâm xuống thì chúng ta sẽ phải nằm ở cái diện là nó cái diện nó kẹp xuống phía dưới này, nó không đúng nha, mà nó phải trừ lên cái độ dày của này. Chúng ta sẽ làm thêm một cái reference plane thôi, một cái reference plane từ đây qua nhẹ nhẹ đây thôi, và chúng ta sẽ cho nó một cái đường kích thước như thế này, và chúng ta sẽ cho nó một cái tham biến là cái độ dày luôn. Chúng ta có ngay cái độ dày rồi thì chúng ta đâu cần gì nhiều đâu, là có dày này. Và việc kế tiếp là AL. Nhớ là do cái model này ban nãy ở bên cái đơn lẻ là mình tạo từ cái mặt phẳng giữa nên mình mới AL bằng giữa. Nếu như bạn nào mà tạo bằng cái mặt phẳng và cạnh dưới hay cạnh trên thì các bạn AL cạnh dưới cạnh trên nha. Ở đây là mình AL cái đường này, mặt phẳng này cho cái mặt phẳng giữa này. Đây các bạn sẽ thấy là khóa lại. Rồi chúng ta lại tiếp tục là align cạnh này cho đối tượng thứ hai của cái dây array này, và chúng ta sẽ khóa lại. Như vậy chúng ta sẽ có được một cái dây như thế này. Chúng ta sẽ có một cái dây như thế này. Vậy chúng ta thử nha. Giờ chúng ta thử thay đổi tham biến. Ví dụ như tham biến mà quan trọng nhất là cái chiều rộng này. Bây giờ mình thay đổi nó lên xem là toàn bộ cái dây nó có chạy theo đúng ý mình hay không. Nó bị xô nghiêng rồi. Như vậy thì ở chỗ này nó có một cái vấn đề gì đó liên quan đến cái khoảng rải thì mình sẽ tính toán lại nha. Rồi mình nhớ rồi, tại vì sao nó xô nghiêng đây. Lý do mà nó bị xô đi là do cái dây trên này mình chưa khóa đối tượng thứ hai vào cái mặt phẳng khoảng rải này. Chúng ta sẽ AL nó và cho cái mặt phẳng này chúng ta khóa lại. Thì lúc này thì mình thử lại một lần nữa nha. 300 chúng ta apply. Các bạn thấy này, tất cả mọi thứ đang chạy cùng với nhau hết sức là trơn tru nha. Mình thay đổi thêm một cái tham biến nữa là cái chiều cao, cái chiều cao của cái hệ thống này.
thì nó sẽ như thế nào, nó phải xem từ 3D chúng ta mới biết được. Đây, chiều cao nó thay đổi. Ok, nếu như thế này thì hoạt động nó khá là trơn tru rồi, và chúng ta sẽ không có lý do gì để phiền toái với nó nữa, và chúng ta sẽ bấm Ctrl S lại và nhớ là kích vào đây share ở đây nữa nha. Sau khi mà chúng ta đã lưu lại rồi thì chúng ta sẽ load vào trong project thôi. Và trong project này thì khi chúng ta load vào thì ở đây là trước đó mình có tạo một cái line base khác rồi. Bây giờ chúng ta load vào rồi, chúng ta bấm CM nhá, và chúng ta sẽ chọn là ở trước đó là có một cái line base rồi. Line base này không có cell parameter, còn cái line base này sẽ có nha. Mình sẽ chọn cái line base mới này, mình sẽ chọn là place on work plan nha. Work plan của nó là level 1 thì chúng ta vẽ, mình nhắc tạo tường này kia lắm. Đây chúng ta sẽ có ở đây. Đây là cái line base mà chúng ta mới vẽ ra. Các bạn thấy là chúng ta sẽ có cái line base nó như thế này ở đây. Và khi chúng ta thống kê khối lượng cừ chữ C, chúng ta nhớ là gán cho nó một cái vào đây, và các bạn nhớ cho nó một cái bộ lọc và một cái time mark nha. Chúng ta sẽ cho nó cái time mark là C2 đi, để chúng ta lọc ra cho nó dễ. Thì trong cái bảng thống kê cừ chữ C, chúng ta lọc theo cái filter, chúng ta lọc theo cái đơn vị là C2 thì các bạn sẽ thấy là ví dụ chúng ta sẽ có tổng khối số lượng là 7 cái C2 đó, nó phù hợp với lại cái này 1 2 4 5 6 7 và cái time mark của nó C2. Bây giờ trong cái bảng mà trong cái field của nó thì các bạn sẽ thấy là khi mà mình đã chọn cái field này ra đây thì các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ có thống kê được cái chiều cao, chúng ta sẽ thống kê được cái chiều cao, và chúng ta sẽ thống kê được các cái thông tin khác, ví dụ như là chiều cao này, rồi độ dài cánh này, chiều dày này, chúng ta sẽ có thêm cả cái chiều rộng này, rồi chúng ta có thêm cả cái vật liệu này, và chúng ta sẽ có thêm cả cái rồi. Ok, chúng ta có thể là ok. Ở đây nó có hai cái thông số là do mình không có quản lý kỹ. Ví dụ khi các bạn mà không quản lý kỹ cái tên gọi, đáng lý là các bạn quản lý cái tên gọi nó kỹ thì nó sẽ không bị trường hợp là nó có hai cái thông số cùng ở đây. Mình thật sự là khó nghĩ, khó chọn, đúng không? Mình cứ chọn ra những cái này trước đi đã nha. Rộng C, rồi chúng ta bấm ok nha. Đây các bạn sẽ thấy là cái thông số này nó sẽ nhảy vào trong cái bảng thống kê này. Như vậy những cái thông số này là những thông số fake thì chúng ta sẽ bỏ nó đi. Chúng ta sẽ đổi tên cho nó cao C, cánh C, dài C, rộng C chẳng hạn như thế. Field mình sẽ bỏ những cái trên này đi, những cái đầu tiên đi. Thì đây là cái bảng mà thống kê, chúng ta thống kê ra được những cái đối tượng như thế này. Đây là những cái mà chúng ta thống kê được nha. Sau khi chúng ta tạo bằng hệ thống Series Parameter rồi thì các bạn sẽ thống kê được nó ở trong cái bảng thống kê này, tại vì nó hiện ở trong cái bảng thông số kia mà. Nên chúng ta sẽ làm được nó ở cái phần này hết sức là dễ dàng. Đó, nếu như các bạn thay đổi thêm, ví dụ các bạn vẽ thêm nữa, ví dụ như là CS, chúng ta sẽ vẽ thêm một cái đường nữa ở đây. Thì cái bảng này nó sẽ hiện ra thêm cho các bạn. Và khi các bạn thay đổi những cái thông số của đối tượng ở đây thì những cái đối tượng, cái thông số trong này nó cũng thay đổi theo, bao gồm cả vật liệu, những cái vấn đề này nha. Rồi bây giờ đến cái việc là nếu như các bạn muốn tag nó thì các bạn sẽ làm cái gì? Các bạn muốn tag ra những cái thông số này, chúng ta sẽ dùng annotate này. Chúng ta thử nha, ví dụ như khi tag by category chẳng hạn, nó sẽ báo chúng ta là chưa có cái tag series model nào, thì chúng ta cũng load một cái đi. Chúng ta sẽ vào trong annotation và các bạn sẽ chọn đến là generic tag, thì nó sẽ nằm ở chỗ nào đây. Quên tag rồi, đo tag.
Đây, generic model tag ở đây mình sẽ bấm OK, mình load nó vào nha. Đó thì khi mà các bạn tag nó thì nó sẽ có dấu hỏi chấm như thế này, thì dấu hỏi chấm này mình phải xem thử là trong cái phần family của nó thì nó đọc cái thông tin gì. Chúng ta sẽ vào trong này edit label, nó sẽ đọc thông tin là time mark thì không có, đúng không? Như vậy nếu như các bạn muốn đọc thông tin nào đó của cái đối tượng bên ngoài này thì các bạn sẽ vào trong này và các bạn sẽ tạo một cái family mới và các bạn sẽ share và các bạn sẽ chọn cái nhóm cừ bay chữ C. Ví dụ như các bạn muốn đọc thông tin về cái độ rộng của nó chẳng hạn như vậy thì các bạn sẽ lấy cái chiều rộng này ra và chúng ta sẽ OK. Như vậy thì trong này chúng ta sẽ có tham biến là chiều rộng và chúng ta sẽ bỏ cái này lại nha, rộng, chúng ta bấm OK. Rồi chúng ta load vào trong project. Tất nhiên là đáng lý ra các bạn phải lưu ra một cái tag mới, ở đây mình lười quá thì mình sẽ bỏ thẳng vào trong này luôn. Override nha. Đây các bạn sẽ thấy là cái chiều rộng này nó sẽ tag cái chiều rộng của chúng ta là 300, và tất nhiên những cái thông số khác các bạn muốn tạo tag cho nó thì các bạn muốn đọc cái chữ số ra thì các bạn chỉ việc là đưa nó vào trong đây thôi, đúng là 300 này. Đây các bạn sẽ chọn lấy một cái, các bạn sẽ thấy là cái chiều rộng của nó là 300 nha, đúng theo cái này nha. Rồi, đó là cái nội dung của cái clip này. Như vậy tóm tắt lại, mình đã giới thiệu với các bạn là Shell parameter để làm cái chuyện gì, và để làm được nó thì các bạn sẽ quản lý nó ra sao. Thì đó là cái nội dung đầu tiên. Nội dung thứ hai là mình minh họa lại cái cách mà coi như là mình giới thiệu các bạn cái cách làm việc với lại line based family để các bạn có thể rải một cái đối tượng nào đó theo một cái tuyến, và trên cái tuyến đó các bạn có thể khống chế được khoảng cách thông qua những cái công thức tạo lập một cái family kèm theo dạng giải khá là chi tiết. Và cái vấn đề thứ ba đó là khi chúng ta đã tạo ra rồi thì chúng ta thống kê như thế nào, và chúng ta cách để tạo ra một cái tag có thể đọc được những cái dữ liệu từ Shell parameter ra sao. Thì đó là mình tóm tắt lại những cái nội dung ở trong clip này như thế. Nếu như các bạn mà cảm thấy hay và bổ ích thì có thể là like, share và comment tương tác với các cái nội dung mình đăng tải nhé. Chúc các bạn thực hành tốt và hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau.